how to do your presentations well so that you close that big deal. Hey Tom Peng, love what you're doing on your channel, buddy. Super congrats. You know, giving your time and energy to nonprofit business channel. Look, man, keep driving that audience. So Tom Peng, look forward to spending some time with you. I know you got the right mindset, so I'd love for you to share some of that from the big V. God bless, be great. 10X. The customer is interested. They want to meet you, whether in your office, in their office, in a coffee shop, it doesn't matter. But they want to talk to you because they have a demand, they have a need, they have a problem, and you have the solution. They're willing to meet you, and now they're face to face with you. What do you do when the customer is in front of you and ready to talk? Your presentation will determine the outcome of that consultation. Your presentation will determine whether you close that deal or not, you make the money or not, you drive revenue for your company or not. So it is important that we are prepared for the presentation, we do a very good presentation, and the customer understand the value that we provide, and therefore they will commit to the purchasing decision. When you go into a presentation, a meeting with the customer, first of all, you have to dress well. You have to dress well. So for men, it is suit and tie. Maybe just a jacket, but definitely not a t-shirt. And for women, it's business attire, right? Dress like a businesswoman. First impression is important. If you dress well, you'll come across as a professional, more believable, and they will trust you more, and you're more likely to close that deal. And if you do a internet meeting on Zoom or Skype or Yellow, the same rules apply. Always turn on your camera. Don't go into a meeting with your camera off, because people will not believe you as much when you cannot even show your face. And even when you're doing an online meeting, you also have to dress well. That means suit, tie for women, business attire. Do not go into a meeting with a t-shirt or naked. And make sure your environment is good, it's quiet, the internet connection is good. You do not want your boyfriend, husband, wife, walk around naked in the background for people to see, because that is not professional. Make sure the environment present you as a professional consultant, professional business person. What do you do in a presentation? If you sell things like credit card or shoes, there's not very much to present because the information is very simple. Most likely you can close credit card deals on the phone. Most likely the customer can decide whether to buy a pair of shoes in a matter of minutes. So those things do not need a lot of presentation. But as you sell more technical products, then the presentation becomes more and more important because there's a lot more information to share. For example, if you sell real estate, there's a lot of information that you have to present. I have friends in the past that sell MRI medical machines to hospitals overseas. And those are very technical sales, but they're also very expensive equipment. And the commission on those are very, very good. So the harder, the more difficult a product to understand, the commission generally is higher. So MRI machines, real estate, e-commerce, the order value tend to be larger. There is more commission in it, but it requires you to be the expert. You have to be the expert. If you're not the expert, why should they buy from you? If you're not the expert, they won't trust you. They are talking to you because they need information from you. They don't know how to do something. They don't know where to find real estate. They don't know how to implement e-commerce solutions. So that's why they're talking to you. They're looking for an expert that can guide them, can teach them, can educate them, give them new ideas. And that's technical sales. The more information that you have to provide for the customer to make a decision, the higher value it is. And that means more commission for you. So you have to go into the meeting as the expert. You must know the subject matter very, very well. If you sell real estate, you understand everything about real estate. You understand everything about the property that you're selling. If you're selling MRI machines, you know about every feature
every capability of your MRI machines and how that compares to your competitors maybe. If you sell e-commerce, you better have a good understanding of e-commerce in Vietnam and how to help your customers implement e-commerce strategies so that they can reap the benefits, the results, the revenue from implementing those solutions. And when you consult with the customers, generally they are looking for you to provide the answers. But it does not mean that you are in that meeting to talk and keep on selling, because customers do not like that. When you talk a lot and try to sell your product very hard, the customers feel unsafe. They feel as if you're just trying to sell them a product and take their money. What you really want to do is you want to be on their side. When you talk to customers, you want to be on their side. You're thinking for them. And the way to do that is by asking a lot of questions. You have to ask a lot of questions to your customers. You want to understand what their problems are, or you're trying to understand what they're trying to fix. And thereby you can provide the solutions. And sometimes they don't even know what the problems are, so you have to guide them. And in any conversation or negotiation, it's always the person asking the questions that are in control. We often think that it's the person with the answers, but that is actually wrong. The person with the answers is not in control of the conversation. It is the person asking the questions that is guiding the conversation, that is in control of the conversation. So as a professional consultant, what you want to do is you want to keep on asking questions, understanding your customers. Your customers are right in front of you, and now is your best opportunity to research your customer, understand everything about their business, and provide the solution that they need. So let me give you an example. Today we have Miss Trúc and Miss Huỳnh. And Miss Trúc is going to pretend to be the customer, and Miss Huỳnh is going to be the professional consultant. We're going to show you how that consultation should be by asking a lot of questions, understanding the customer so that we can provide the solution they need and close that deal. Here we go. Theo chị được biết thì hiện tại em đang kinh doanh mỹ phẩm đúng không? Đúng rồi chị. Hiện tại là em kinh doanh mỹ phẩm, vậy thì em có làm website chưa nhỉ? Em có website rồi. Vậy cái website của mình nó hiện tại là có nhiều người ghé thăm hay là nhiều khách hàng đến từ website của mình hay chưa? Em cũng không biết là có nhiều người tới không nữa, nhưng mà em cũng bán hàng không được lắm. Vậy đó hả? Biết tại sao không? Không biết luôn. Tại vì cái cửa hàng của cái website của mình á, thì em cứ tưởng tượng nó cũng giống như là cái cửa hàng của mình vậy. Thì ví dụ như cái cửa hàng của em là mặc dù nó rất là đẹp đi chăng nữa, nhưng mà em để nó ở một cái con hẻm hoặc là ở ngoài rìa thành phố đi thì không ai biết tới nó hết. Không có ít người đi qua đi lại quá thì rất là ít khách hàng biết tới mình. Nhưng mà nếu cái cửa hàng đó của em nó nằm ở trung tâm thành phố, nó nằm ở quận Nhất, quận 1 chẳng hạn, thì sẽ rất là nhiều người đi qua đi lại và họ sẽ biết tới cái cửa hàng của em để họ mua. Thì như vậy thì tương tự như vậy thì cái website đó cũng là một cái gian hàng của mình, nhưng mà nó là online thôi. Thì tương tự như vậy thì nếu mà em muốn cái cửa hàng của mình nó được nhiều người biết đến á, thì em phải làm sao mà khi mà khách hàng lên Google người ta tìm kiếm, em phải xuất hiện trên trang đầu, hoặc là tốt nhất là top 1, top 2, top 3 chẳng hạn. Thì để mà làm được điều đó thì không biết là hiện tại cái website của em có biết cách để em làm điều đó không? Em không biết. Chưa biết luôn. Là chắc có thể là do cái website của em chỉ là website giới thiệu thôi và mình chưa có biết cái cách nào để làm. Thì cái hệ thống mà website của bên chị á, thì có thể cho phép em là có thể tùy chọn những cái từ khóa liên quan tới cái sản phẩm của mình để có thể là mình tối ưu hóa được cái từ khóa đó trên Google. Thì khi mà khách hàng người ta tìm kiếm cái sản phẩm của mình thì nó sẽ lên trên top 1, top 2 cho khách hàng có thể tìm kiếm và có thể thấy mình. Tức là giống như cửa hàng mình mà nó có thể được nhiều người để biết đến chẳng hạn. Thì khi đó em mới có thể có khách hàng từ website của mình. Nếu không thì nếu mà mình chỉ làm một website thông thường thì nó chỉ không có ai biết tới website của mình thì cũng như không, thì nó cũng không có ý nghĩa gì hết. Thì nếu mà như vậy thì cái website hiện tại của em thì nếu em bán hàng như vậy thì khách hàng của mình có thể lên trên đó mua rồi bỏ vô giỏ hàng rồi có thể thanh toán luôn được không anh? Website của em thì khách hàng không có thanh toán được, kiểu như là họ thích món nào thì họ gọi cho em rồi, hoặc là họ để lại tin nhắn rồi em liên hệ lại với họ thôi. Là em phải gọi lại cho họ. Để lại tin nhắn cũng được hả? Tức là hoặc là phải gọi cho em đúng không? Đúng rồi. Như vậy thì nó sẽ rất là bất tiện cho khách hàng, tại vì em cũng biết là bây giờ cái thương mại điện tử hóa rồi, cho nên là khách hàng người ta muốn là vào trên cái website của mình họ trải nghiệm sản phẩm của mình xong họ có thể thêm vào giỏ hàng, họ muốn mua cái gì thêm vào giỏ hàng, sau đó là họ có thể thanh toán online luôn. Thì cái hệ thống website của chị á,
là nó sẽ có như thế này, tức là em có thể nhìn trên cái website của chị ha. Là mình có thể, khách hàng có thể vào trên này có thể chọn những cái sản phẩm mà họ thích nè, họ thêm vào giỏ hàng đó. Sau khi mà họ thêm một cái giỏ hàng của mình xong thì họ có thể là bắt đầu bước tới cái bước tiếp theo là thanh toán như thế nào. Thì ví dụ như thường mình thanh toán bằng COD thì đơn giản rồi. Nhưng mà đối với họ có thể là họ thanh toán online, giống như chị bình thường chị mua hàng chị cũng toàn thanh toán online thôi, tại vì nó sẽ rất là tiện mà mình không cần mỗi lần cứ người ta giao hàng tới mình phải đem tiền ra mình đưa rồi thêm rồi lấy tiền lại, rất là phức tạp, rất là mất công. Thì bây giờ người ta rất là thích cái kiểu là thanh toán online dần rồi, cho nên là bên chị có tích hợp cho em là em có thể khách hàng vào trong này mua có thể là thanh toán qua COD hoặc là có thể thanh toán online bằng cách là thanh toán qua Mastercard, hoặc là thanh toán qua ATM, hoặc là thanh toán qua Visa, hoặc là thanh toán qua ví điện tử Zalo, Momo chẳng hạn đó. Thì khi mà như vậy xong thì bước tiếp theo họ có thể là chọn luôn được cái đơn vị vận chuyển luôn. Thì hiện tại là cái website của em khi mà em bán hàng như vậy thì cái vấn đề vận chuyển của em có khó khăn gì không? Tức là khi mà em vận chuyển hàng thì em vận chuyển như thế nào? Thì với những cái đơn hàng ấy, khi mà khách hàng họ đặt hàng rồi thì nhân viên của bên em đi giao. Nhân viên em có đội ngũ nhân viên đi giao riêng hả? Đúng rồi. Thì như vậy thì nó sẽ rất là nếu mà như vậy thì nhân viên chỉ có thể giao được những chỗ gần thôi đúng không? Đúng rồi. Còn vậy như vụ đi xa thì em có dùng đơn hàng giao hàng nhanh, giao hàng tiết kiệm hả? Hay là em đặt Grab để chuyển hàng cho khách hàng của mình. Grab thì nó cũng gần thôi, còn xa thì sao? Ở xa thì em đặt cho hàng tiết kiệm ấy. Hàng tiết kiệm em sẽ lên một cái em có một cái tài khoản riêng với lại giao hàng tiết kiệm. Đúng rồi. Thì như vậy nó sẽ phức tạp hơn cho em và em sẽ rất là khó để quản lý. Thì chị sẽ có cái cách này của bên giải pháp của bên wholesale của chị có thể giúp đỡ em trong cái việc là giảm thiểu được những cái bước làm này của em, và em quản lý rất là nhanh chóng, chỉ cần đúng một nút click thôi. Bên chị là sẽ kết nối sẵn luôn cho em những cái đơn vị vận chuyển như là giao hàng nhanh nè, giao hàng tiết kiệm nè và Ahamu nè. Thì những cái đơn vị này có thể giao hàng nhanh và giao hàng tiết kiệm thì có thể hỗ trợ cho em là giao hàng đến 63 tỉnh thành, tất cả các ngóc ngách ở trong Việt Nam mình luôn đó. Và cái thứ hai nữa là cái đặc biệt là cái anh Ahamu thì có thể là hỗ trợ cho em là giao hàng liền luôn cho khách hàng trong vòng 30 phút hoặc là trong vòng 1 tiếng hoặc là trong vòng 2 tiếng đồng hồ chẳng hạn. Và đặc biệt là họ có thể giúp cho mình là đưa những cái kiện hàng lớn đi nữa, nội thành ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đó. Thì khách hàng chỉ đơn giản là có thể vào chọn những cái đơn vị và sẽ có đơn vị vận chuyển mà họ có thể nhìn thấy giá rõ ràng của những cái đơn vị này và họ lên đơn hàng của mình thôi. Và sau đó mình sẽ khi mà đơn hàng nó về cái hệ thống quản lý của em là em cũng cần phải lên, em cũng còn giống như bình thường là phải chạy lên giao hàng nhanh, giao hàng tiết kiệm để em làm một cái lên đơn hàng. Thì cái này đơn giản là em chỉ cần đúng một click xác nhận đơn hàng thôi, thì tất cả mọi quy trình rồi trạng thái của đơn hàng sẽ tự động, hệ thống nó sẽ tự động cập nhật hết và sẽ có người tự lấy hàng, tự đem đi giao và hệ thống tự cập nhật đơn hàng cho em luôn. Ngoài mà kinh doanh website ra thì chắc là em cũng có bán trên Shopee, Lazada chứ không? Đúng rồi chị, em có 4 tài khoản Shopee với 1 tài khoản Lazada. Em có quản lý được cái này dễ dàng không? Tức là bình thường em quản lý làm sao? Thì em cứ đăng nhập vào tài khoản rồi em đăng hàng rồi em quản lý những cái đơn hàng, xong rồi em đăng xuất rồi em đăng nhập vào tài khoản khác. Phức tạp không, mệt không? Mệt chứ chị. Mệt. Chị biết mà, tại vì chị đã tư vấn cho rất là nhiều khách hàng rồi, ai cũng gặp đúng một cái vấn đề rất là khó khăn. Tại vì ai cũng biết là cần phải có nhiều cái tài khoản Shopee rồi để mà họ có nhiều cái cơ hội kinh doanh, nhưng mà họ quản lý thì nó rất là khó. Thành ra là ai chị gặp chị cũng gặp vấn đề này hết, nhưng mà không sao hết, là bên chị có thể giải quyết được cái vấn đề này cho em luôn. Thì cái đơn giản mà dễ hiểu thì bên chị sẽ có một cái, ngoài cái website ra thì cái website này nó cũng sẽ kết nối với lại cái sàn thương mại điện tử của em, đó là những cái tài khoản về trên Shopee này, Lazada, thậm chí là 4 cái tài khoản của em đó bên chị có thể kết nối luôn, và nó sẽ đồng bộ được cho em về thông tin tất cả sản phẩm của mình nè, rồi lịch sử đơn hàng nè, lịch sử khách hàng nè, rồi kho hàng của tất cả những cái sản phẩm đó luôn. Thì khi mà em quản lý em không cần phải chạy lên Shopee, em cũng không cần phải chạy lên Lazada, hoặc là em lắp Shopee 1, Shopee 2, Shopee 3, Shopee 4 của em để em quản lý nữa. Đơn giản là bây giờ em chỉ cần vào wholesale thôi là em có thể nhìn thấy được tất cả những đơn hàng đến từ website, đơn hàng đến từ Shopee hoặc là Lazada. Rồi từ đó là em có thể là em chọn xác nhận đơn hàng trên hệ thống này luôn và theo dõi đơn hàng trên này luôn. Rất là đơn giản, đúng không? Chứ không cần phải như vậy nữa đâu, để em làm như vậy rất là cực đó.
Và thậm chí á, nó còn hỗ trợ cho em là khi mà em đăng hàng em không cần phải chạy lên Shopee 1 em đăng hàng, em chạy lên Shopee 2 em đăng hàng, em chạy lên từng cái để em đăng, mà em chỉ cần vào đúng cái giao diện cái go-sale này của chị nè. Xong rồi em đi vào em đăng. Khi mà em đăng sản phẩm này em sẽ vào thêm tiêu đề ABCD như vậy đi, đúng không? Sau khi em đăng xong thì em sẽ chọn click vào có đưa lên sàn hay không. Thì khi mà em chọn lên sàn thì hệ thống sẽ tự động đưa lên sàn cho em luôn, và em không cần phải đăng nhiều chỗ nữa, đăng đúng một chỗ thì hệ thống sẽ tự đưa ra những cái chỗ tiếp theo cho em nếu như em muốn. Nếu như em muốn, còn ví dụ như nếu em không muốn đưa lên sàn thì em có thể tắt cái tính năng này đi. Đó. Vậy là giờ em quản lý tất cả mọi thứ trong một giao diện này thôi. Đúng, chính xác luôn, rất là tiện lợi cho em luôn. Và cái điều này nó ngoài cái sự tiện lợi ra thì nó sẽ giảm thiểu được rất là nhiều cái nhân công cho em. Thay vì em ngồi em thuê nhân viên của em làm rất là nhiều, nhưng bạn nhân viên làm từng mỗi tài khoản như vậy đi, thì em dùng cái tiền đó để em chạy marketing thì nó sẽ tiện hơn cho em, đúng không? Cái này giải quyết được vấn đề Shopee Lazada em luôn rồi. Rồi bây giờ chị hỏi thêm là em có kinh doanh trên Facebook và Zalo không? Em có fanpage trên đó, cũng có khách hàng trên đó nữa. Vậy khi người ta nhắn tin cho em thì sao? Em sẽ vào, có mấy fanpage? Em có 2 cái fanpage. 2 cái fanpage, rồi mỗi lần em nhắn tin với khách hàng thì em làm sao? Thì em có mấy bạn trực fanpage ấy, thì mấy bạn sẽ trả lời. Có những bạn sẽ trực fanpage này, các bạn trực fanpage kia, đúng không? Đúng rồi. Như vậy thì nó cũng sẽ rất là bất tiện cho em luôn á. Thì bây giờ thay vì như vậy em sử dụng cái giải pháp của bên chị như thế này nè, cái là bên chị có thể là kết nối được cho em là 5 cái fanpage Facebook và cái tài khoản Zalo cho em, cái tài khoản Zalo OA của em á, để khi mà khách hàng chat á, thì nó sẽ đồng bộ về cùng một chỗ trên cái hệ thống wholesale này của em luôn, cũng trên cùng một cái trang quản lý này cho em luôn, để cho em quản lý, không cần phải chạy lên từng trang rồi phải chuyển login logout ra từng trang nữa, hoặc là em phải thuê mỗi nhân viên từng một cái fanpage đó. Thì khi mà có những cái tin nhắn nó đẩy về như thế này thì khi mà em chat với lại khách hàng thì đương nhiên là mình sẽ có những cái đơn hàng mà lên deal, thì mình không cần phải mà nhảy ra một cái hệ thống khác để mình lên đơn hàng, mà cái này là một cái hệ thống có thể lên đơn hàng ngay từ trên cái khung chat của em luôn. Tức là khi em chat mà em lên đơn hàng luôn khi nói chuyện với khách, xong em lên đơn hàng xong đó, em lên đơn hàng xong như thế này, em chỗ đây sẽ vào để em lên đơn hàng này. Đó, khi mà em lên đơn hàng xong thì em có thể gửi cho khách hàng nhìn thấy cái đơn hàng đó của em, họ biết là giá tiền là bao nhiêu, những cái sản phẩm nào đó, để họ thấy cái đơn hàng họ có thể họ cảm thấy rất là chuyên nghiệp cái sự khi mà làm việc như vậy. Và tiếp theo nữa là khi mà em chat với khách hàng như vậy thì có những khách hàng là nhiều khi là người ta cũng chưa mua của mình, thì mình cũng cần phải thu thập thông tin lại để mai mốt mình có thể mình marketing lại, mình remarketing đó. Thì bình thường là em có thu thập lại những cái thông tin này không? Không, nó trên khung chat thôi. Thì em sẽ có gì em sẽ quay lại lịch sử, em tìm lại họ rồi em nhắn tin cho họ. Đúng rồi. Thì có nhiều khách hàng khác của chị thì họ nói là họ chỉ ghi lại trên cái file Excel thôi. Nói chung là có khách hàng đâu thì cứ ghi vô cái file Excel, rồi khi nào mà muốn marketing lại thì rồi bắt đầu muốn gửi tin nhắn hay gì đó là lấy cái file Excel đó ra làm, thì nó rất là phức tạp và nó đương nhiên là nó sẽ không có sự chính xác. Thì bây giờ đơn giản như vậy thì khi em chat trên này á, em có sẽ thêm thông tin khách hàng của khách luôn, xong rồi sau đó em sẽ lưu gọi họ tên, email, số điện thoại của họ trong này, thì tất cả cái thông tin này nó sẽ lưu về hệ thống CRM cho em. Đặc biệt chị muốn nói thêm là bên chị có hệ thống CRM, tức là thay vì mình làm những cái công việc giấy mình phải ghi chép lại những cái thông tin, giống như lúc nãy chị nói với em là khách hàng phải ghi thông tin của họ ra những cái file Excel và các kiểu để mình quản lý, thì thay vì như vậy mình sẽ có cái hệ thống CRM, nó sẽ tự động lưu cho em hết. Thì ví dụ như là khách hàng của em đến từ website này, khi mà họ mua hàng trên website thì hệ thống CRM nó sẽ tự động nó lưu về cho hệ thống trên cái hệ thống CRM cho em. Cái thứ hai nữa là khách hàng đến từ, hồi nãy chị có nói là mình có khách hàng đến từ Shopee và Lazada, nó cũng sẽ tự động nó lưu vào hệ thống cho em luôn. Và những cái khách hàng đến từ Facebook và Zalo mà em có lưu thông tin của họ lại khi mà chat với mình á, thì nó cũng sẽ tự động nó lưu vào hệ thống của mình. Thì từ đó em sẽ có những cái danh sách khách hàng của mình, rồi sau đó em có thể làm cái hành vi tiếp theo, đó là mình sẽ marketing và remarketing cho khách hàng của mình. Thì hiện tại á thì không biết là em có cái cách nào để mà em marketing lại cho họ không? Cho là ví dụ em đã có thông tin của họ rồi thì em marketing lại làm sao? Em cũng chưa biết làm sao nữa, tại vì bây giờ em cũng đang suy nghĩ ấy. Bây giờ bình thường thì em cũng chỉ nhắn tin qua fanpage cho khách hàng thôi. Vậy hả?
Thì cái nhắn tin qua fanpage là cũng rất là tốt, nhưng mà mình có thể sử dụng trên cái hệ thống của bên chị luôn. Tuy nhiên á, là bên chị sẽ có những cái giải pháp khác nữa cho em mà trong cái hệ thống này luôn, có thể hỗ trợ cho em là marketing và remarketing cho khách hàng dựa vào những cái khách hàng mà mình đã thu thập được rồi. Thì những cái khách hàng mà em thu thập được rồi á, thì em có thể hệ thống của mình nó sẽ có thể giúp cho em là phân nhóm khách hàng theo những cái đối tượng khách hàng khác nhau. Ví dụ như là những cái khách hàng nào mà họ mua của mình trên 2 triệu rồi chẳng hạn, hoặc là những khách hàng mua đăng ký của mình từ tháng 10 hoặc là từ năm ngoái ABCD gì đó, thì nó sẽ có những cái phân khúc khách hàng cho mình, thì mình có thể phân nhóm ra, sau đó là tùy vào cái chiến lược marketing của em thì em có thể đẩy thông tin đến cho họ. Thì khi mà đẩy thông tin thì mình sẽ có những cách, ví dụ như là em sử dụng email marketing. Thì email marketing đó, tức là em có thể là bên chị sẽ có những cái form mẫu sẵn về cái email cho em, có thể em sau đó em có thể thay đổi hình ảnh, rồi em thay đổi thay đổi hình ảnh và thay đổi nội dung á, thì sau đó em có thể là đẩy email hàng loạt đến cho khách hàng của mình. Đó, thì nó không còn mình phải gửi từng email hay như thế nào hết, mình sẽ đẩy hàng loạt tới, không có giới hạn số lượng email luôn. Khi mà mình kinh doanh á, thì mình phải làm sao cho khách hàng luôn luôn họ phải nhớ tới cái thương hiệu của mình. Nếu mà họ không nhớ tới thương hiệu của mình thì họ có thể đi tìm những cái đơn vị khác, họ không có lý do gì để người ta quay lại người ta mua cái sản phẩm của mình những lần tiếp theo. Mình phải cho họ lý do. Thì em phải cho họ lý do, ví dụ như em tạo những cái mã giảm giá rồi khuyến mãi, thì trong cái hệ thống của bên chị cũng sẽ có những cái cách để mà em tạo mã giảm giá, như giá free ship nè, rồi giá giảm giá theo phần trăm hoặc là giảm giá theo số tiền chẳng hạn. Rồi khi đó em có thể áp dụng cho cái sản phẩm của mình và áp dụng cho những cái đối tượng khách hàng khác nhau. Rồi sau đó em sẽ gửi thông tin đó cho khách hàng bằng cách là em gửi email marketing. Thì cái hệ thống của chị có sẵn luôn nha, có sẵn luôn cái hệ thống email marketing mà em có thể là em có những cái mẫu sẵn mà em có thể thay đổi thông tin và hình ảnh, và em gửi đến những cái voucher này dành đến cho khách hàng của mình, và không giới hạn cái số lượng email của mình luôn, em muốn gửi khi nào cũng được hết. Rồi tiếp theo nữa, đặc biệt luôn chị muốn giới thiệu cho em á, là cái tính năng mà đẩy thông báo đẩy. Tức là thông báo đẩy, em có biết là em có sử dụng Shopee không nhỉ? Em có hay mua hàng trên Shopee không? Có. Thì chắc chắn là em sẽ biết là Shopee nó đẩy thông báo đẩy rất là nhiều cho mình luôn, chương trình khuyến mãi ABCD gì đó. Thì như vậy thì em cũng nên tạo một cái app giống như vậy, nhưng mà không phải là cái app dạng sàn thương mại điện tử để lên nó để cạnh tranh rất là nhiều cái đối thủ khác nhau, mà em có cái app riêng thương hiệu của em luôn. Thương hiệu của em sẽ nằm trên cái điện thoại của khách hàng, và khách hàng có thể nhìn thấy được là luôn luôn mỗi lần mở cái điện thoại ra là đều nhìn thấy cái logo của em, thương hiệu của em trên này. Ngoài ra là mỗi lần mà em có những cái chương trình khuyến mãi em muốn cho mọi người biết đến á, thì em gửi, hệ thống nó sẽ cho phép em là em gửi cái thông báo đẩy đến cho khách hàng của mình. Thì cái thông báo đẩy nó sẽ hiện trên điện thoại, và em sẽ chắc chắn là khách hàng sẽ nhìn thấy được, đúng không? Và họ sẽ nhớ tới, họ sẽ biết tới chương trình của mình, và họ sẽ luôn luôn nhớ tới, mặc dù là họ chưa có nhu cầu mua đi chăng nữa thì họ cũng sẽ nhớ tới cái thương hiệu của mình, họ sẽ quay lại mua những lần tiếp theo đó, hoặc là họ sẽ giới thiệu cho bạn bè của họ những cái mã giảm giá này chẳng hạn. Thì từ đó là mình vô tình mình có thêm nhiều khách hàng khác đó. Rồi tiếp theo nữa là không biết là mình có sử dụng Facebook như vậy thì em có chạy quảng cáo không? Có chứ chị. Em chạy quảng cáo thì bình thường chạy quảng cáo em có cảm thấy là nó hiệu quả không? Cũng không hiệu quả lắm, đốt tiền quá. Đốt tiền quá hả? Đúng rồi, tại vì ai cũng nói với chị như vậy, tức là họ chạy quảng cáo nhưng mà nhiều khi họ chạy nhiều quá, họ không có cảm thấy là cái số tiền mà doanh thu đem về nó không có cân bằng so với số tiền họ bỏ ra, thì họ bỏ luôn. Do đó họ không chạy quảng cáo nữa, họ không có chạy quảng cáo Facebook nữa. Nhưng mà thiệt ra đó là tại vì họ không biết cách chạy quảng cáo, tức là họ chưa biết tới cái tính năng mà rất là ưu việt của Facebook. Đó chính là tính năng Facebook Pixel, tức là quảng cáo bấm đuôi. Tức là em cũng biết là cái hành vi của khách hàng á, nếu mà họ kinh doanh á, nếu mà họ mua hàng á, thì khi mà họ lướt trên Facebook, họ thấy một cái quảng cáo của em chẳng hạn, nhưng mà họ đã thích cái sản phẩm, ví dụ như là sau môi của em rồi, họ bấm vào họ xem, nhưng mà lần đầu tiên họ chưa có quyết định mua, vì lý do là có thể là do giá, hoặc họ chưa có đủ tiền, hoặc là chưa có đủ kích thích họ, hoặc là vì một cái lý do gì đó họ chưa có mua chẳng hạn, thì họ chưa có muốn mua. Thì khi mà nếu mà em không có xuất hiện trên cái fanpage của họ một lần nữa thì họ không biết đến em để họ mua không? Không, đương nhiên là không, tại vì họ không còn nhớ tới mình nữa. Nhưng mà nếu em cứ xuất hiện nhiều lần thì họ sẽ nhớ tới thương hiệu của em, và họ sẽ
họ sẽ kích thích cái nhu cầu của họ, họ nhìn đi nhìn lại nhiều lần để họ sẽ mua. Thì Facebook họ hiểu được cái nhu cầu đó, hành vi đó của khách hàng, nên họ tạo ra cái tính năng gọi là Facebook bám đuôi. Thì khi mà như vậy thì bên mình nó có kết nối sẵn luôn cái Facebook bám đuôi này vào trong này rồi. Thì khi mà em tạo cái chương trình này á, thì khi khách hàng của em vào họ xem cái quảng cáo của em, thì những cái lần sau trong vòng 30 ngày đến 90 ngày á, trên Facebook của họ cứ vào là họ nhìn thấy cái sản phẩm của em hoài, cứ vào là nhìn thấy những cái chương trình khuyến mãi của em, thì họ cứ bị kích thích, họ nhìn thấy hoài thì họ sẽ quyết định mua đó. Thì đó là một trong những cái cách mà em có thể làm cho cái việc mà quảng cáo Facebook của mình nó hiệu quả hơn. Còn nếu mà em chỉ chạy em đi tìm kiếm khách mới hay hoàn toàn tìm kiếm khách mới hoài thì rất là khó, tại vì Facebook Pixel nó sẽ, tức là nó bám đuôi theo những cái khách mà họ đã quan tâm rồi. Mình phải cần phải tiếp cận những cái khách mà họ quan tâm, chứ không phải là tìm kiếm những cái khách mà mới, nó rất là khó. Mà hiện tại em đang kinh doanh như vậy, chắc là em cũng có làm mấy cái membership cho khách hàng chứ nhỉ? Em cũng định làm lâu rồi, nhưng mà phiền quá, nó phức tạp lắm, phải in thẻ cứng nè, rồi bên em có nhiều chi nhánh mà, ví dụ khách hàng họ mua hàng ở đây đi rồi em tích điểm ở cửa hàng này, xong rồi khách hàng qua cửa hàng khác, em đâu biết là họ có phải là cùng một khách hàng không mà tích điểm đâu, nên là em vẫn đang bị vướng, nhưng mà em cũng có ý định là sẽ làm rồi. Vậy hả? Nói chung là vậy là em cũng đã có hiểu được cái cách để mà mình có thể tiếp cận khách hàng, mình làm sao để họ quay lại họ mua của mình rồi, nhưng mà đang gặp khó khăn ở cái chỗ là không biết làm sao để quản lý, đúng không? Đúng rồi. Em đâu cần phải làm như vậy đâu. Tại sao không làm em không dùng go sale? Tại vì bên chị đã có những cái tính năng mà có thể support, hỗ trợ cho em những cái vấn đề đó, em không cần phải làm cái thẻ như vậy nữa. Tức là khi mà khách hàng mà họ mua trên website đi chẳng hạn, thì trong cái tài khoản của họ nó sẽ có tự động, hệ thống nó sẽ tích điểm cho họ luôn. Ví dụ trên website họ mua 2 triệu đi, ngày hôm nay họ mua 2 triệu, rồi ngày mai họ lên cái app của em họ mua 4 triệu, thì hệ thống nó sẽ tự động nó tích vào trong cái số tiền mà họ mua là đã được 6 triệu rồi, đúng không? Rồi ví dụ như ngày hôm sau họ lại tới cái cửa hàng của em, thì họ có thể là sử dụng cái app của mình và có một cái mã barcode, thì mình có thể là scan, cửa hàng của em có thể scan quét cái mã đó và tự động hệ thống nó cũng sẽ tích điểm vào luôn. Tức là dù họ có lên website hay mua trên app hay mua tại cửa hàng của em, nó đều tích điểm tại cùng một chỗ. Và khi mà như vậy á, thì em có thể tạo những cái chương trình khuyến mãi về, ví dụ như thẻ thành viên, về ví dụ như là thành viên bạc, thành viên vàng, thành viên đồng đấy chẳng hạn, thì nó sẽ kích thích ví dụ như thành viên đồng thì sẽ được cái gì, thành viên vàng được cái gì, thì sẽ kích thích cái khách hàng của mình mua nhiều hơn, và họ không có muốn chạy đi chỗ khác để mua nữa, họ chỉ muốn quay về cửa hàng của em để mua thôi. Tại vì chị đã tích điểm, ví dụ như họ đã tích điểm ở chỗ em rồi, nếu mà họ chạy đi chỗ khác thì họ lại mất cái chỗ điểm của em, họ không có được lấy cái phần tiền mà điểm nó tích được của em, thì họ sẽ cứ quay lại mua cái chỗ của em. Đây chính là cái cách rất là tốt để mà tích điểm cho khách, để mà các em có thể giữ được khách hàng của mình, họ trung thành với em. Tại em thấy em cũng biết là ở đâu ai người ta cũng làm rồi, quan trọng là làm như thế nào thôi. Đó. Và cái mà chị cũng được biết là hình như là em cũng có nhiều cửa hàng đúng không? Đúng rồi. Em có 3 cửa hàng ở thành phố Hồ Chí Minh nè, một cửa hàng ở Hà Nội, một cửa hàng ở Đà Nẵng. Thì hiện tại là cái ví dụ như cái chi nhánh ở Hồ Chí Minh của em á, nếu mà em có biết được cái sản phẩm nào còn hàng hay hết hàng không? Nếu mà muốn biết thì em phải vô kho em kiểm. Thì ví dụ như là mình cần biết cái sản phẩm đó còn bao nhiêu thì em vô kho em đếm xem còn bao nhiêu sản phẩm. Nếu mà như vậy á, thì nó ví dụ như trường hợp chị là khách hàng đi, chị đến cái cửa hàng của em, chị mua cái loại son màu cam đi chẳng hạn, cái loại son gì đó màu cam, nhưng mà em lỡ hết hàng thì sao? Thì em sẽ bị mất đi cơ hội bán hàng. Cho nên là em phải có một cái hệ thống để mà có thể họ có thể thông báo cho em những cái sản phẩm nào sắp hết hàng rồi sản phẩm nào còn nhiều hàng chẳng hạn. Thì khi đó ví dụ như sản phẩm sắp hết hàng thì em có thể cập nhật kho liền để mà mình không có bị mất đi cái cơ hội mà mình bán hàng cho khách hàng của mình. Rồi ví dụ như là cái sản phẩm nào mà kho nó còn rất là nhiều chẳng hạn, nhưng mà ví dụ như sản phẩm đó sắp hết thời, hết trend, hoặc là sắp hết hạn chẳng hạn, mình phải đẩy cái sản phẩm đó đi nhiều hơn, đi nhanh hơn, thì mình sẽ tạo ra những cái chiến lược nào đó để mình có thể bán hơn. Ví dụ mình giảm giá hay như thế nào đó, mình chạy chương trình trong vòng 1 tuần để mình bán hết chẳng hạn. Đó thì nó sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề cho em. Thì em sử dụng wholesale, nó sẽ có những cái tính năng đó hết cho em luôn. Và đặc biệt nữa là ví dụ như những cái sản phẩm này em biết là em sẽ bán cho ai, trong kho mình biết cái sản phẩm nào bán cho ai, thành ra là nó sẽ giảm thiểu được cái vấn đề là
nhân viên của mình ăn cắp cái hàng của mình. Chắc chị nghĩ chắc chắn em sẽ bị cái vấn đề này rất là nhiều. Tại vì chị đã gặp nhiều khách hàng đã bị cái vấn đề, những cái anh chị bán hàng gặp vấn đề này và không thể giải quyết được. Mà đặc biệt là những cái xưởng bán hàng lớn nha, là họ mất hàng nghìn cái, chứ không phải là bán một hai cái thì có thể là mình cho qua được, nhưng mà hàng nghìn cái là sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới doanh nghiệp đó. Cho nên là phải sử dụng một cái hệ thống đó để quản lý, chứ con người mình rất là khó để quản lý. Thì ngoài cái vấn đề mà cái kho ra thì hồi nãy em cũng có nói là em có nhiều cửa hàng đúng không, có nhiều chi nhánh như vậy, thì cái trường hợp mà lỡ như cái kho ở Hồ Chí Minh của em mà nó hết hàng đi, mà em cũng không có nhập hàng kịp về thì em phải làm sao? Thì chắc em nhờ bạn nhân viên nào đó chạy qua cửa hàng bên kia mang về thôi. Rồi làm sao em quản lý được? Và em phải ghi chú trong giấy tờ đó hả? Em note vô file Excel. Dạ ok. Thì như vậy nó cũng lại là phức tạp, tiếp tục là công việc trên Excel, bằng giấy nữa. Thì cái hệ thống của bên chị nó sẽ giải quyết luôn vấn đề đó cho em. Tức là khi mà em chuyển hàng đi thì nó sẽ quản lý, nơi kia em sẽ lên trên này, em để là lên một cái đơn chuyển hàng, số lượng hàng là bao nhiêu, sản phẩm nào, em chuyển từ đâu qua đâu. Thì khi đó là ví dụ như khi mà chuyển hàng đi á, thì nó sẽ có đến nơi rồi á, thì cái chỗ mà bên chi nhánh mà bên được nhận hàng á, họ sẽ có thể có nhân viên họ kiểm tra coi đúng lượng hàng đó hay không, đúng số hàng đó hay không, đúng sản phẩm hay không và đúng cái số lượng hay không. Ví dụ như là ghi là tôi chuyển 1.000 sản phẩm từ bên A qua bên B, mà cuối cùng bên B cuối cùng thực tế nhận là chỉ có 900 cái chẳng hạn, thì nó không chính xác. Thì câu chuyện nó sẽ là ai đó đã lấy mất 100 sản phẩm rồi. Cho nên là để mà giảm thiểu được cái quá trình mà gian lận hay là ăn cắp sản phẩm như vậy đó, thì bên chị tạo ra cái tính năng có thể mà hỗ trợ cho mình là đến nơi mình check kiểm tra hàng xong mà đủ số lượng đó thì mình mới nhận hàng. Thì như vậy nó sẽ đảm bảo được mà cái người em là chủ, em có thể quản lý được cái điều đó, và em có thể đảm bảo được cái số hàng, cái số lượng hàng của mình nó không có bị thất thoát do nhân viên ăn cắp hay như thế nào đó. Em kinh doanh mỹ phẩm chắc em cũng biết thương hiệu môi đúng không? Biết chị. Em biết là sao mà họ có thể mà họ kinh doanh mà rất là, họ có thể phát triển một cách rất là nhanh chóng như vậy không? Thì thương hiệu của người nổi tiếng với lại cũng chạy marketing nhiều. Đúng rồi, họ chạy marketing nhiều, họ có Hồ Ngọc Hà, rồi có những cái KOL rất là lớn, được nhiều người biết đến. Nhưng mà một cái mẹo của họ đó là chính là họ biết cách sử dụng hệ thống affiliate, tức là đội ngũ cộng tác viên. Tức là họ có hàng ngàn những cái anh cộng tác viên có thể hỗ trợ cho họ bán hàng. Họ không cần phải làm những cái tự động nào bán hàng, mà họ có thể sử dụng những cái anh cộng tác viên này. Thì em cũng có thể làm giống như vậy bằng cách là sử dụng go sale của bên chị. Thì hệ thống go sale của chị á, là có thể kết nối được cho em với những cái bạn sinh viên, học viên, những cái bạn sinh viên nè, có dư thời gian, hoặc là các mẹ bỉm sữa có thời gian thì có thể giới thiệu cho những người khác về sản phẩm nè. Thì những cái bạn này có thể là có một cái link sản phẩm từ website của em, xong rồi sau đó các bạn có thể giới thiệu ở bất cứ nơi đâu nào đó, giới thiệu trực tiếp hay là đi qua giới thiệu trên Facebook hay đâu đó mà có khách hàng mua trên cái link của những cái bạn cộng tác viên này. Thì sau đó là em có thể biết được là những cái đơn hàng đó đến từ cộng tác viên nào, và em có thể thanh toán, tính toán và có thể thanh toán cho những cái bạn cộng tác viên đó. Tức là em sẽ quản lý được cái đội ngũ cộng tác viên của mình, và cái đội ngũ này nó sẽ giúp cho em rất là tốt trong cái việc là em marketing và bán được nhiều sản phẩm hơn, mở rộng được kinh doanh của mình nhiều hơn. Vậy sao em biết được hoa hồng của mỗi bạn như thế nào? Hoa hồng hả? Thì hệ thống nó sẽ hỗ trợ em quản lý hết những vấn đề này. Tức là ví dụ như em set up em set up ví dụ như là bạn có cộng tác viên nó sẽ có là được chiết khấu là 10% đúng không? Thì khi mà bạn bán được hàng, nó sẽ tự động nó tính toán cái số tiền đó cho em luôn. Và cuối tháng là em chỉ cần vào em xem mà bạn nào bao nhiêu tiền cần thanh toán cho bạn, cần bao nhiêu tiền thôi, em sẽ thanh toán cho bạn thôi. Hệ thống sẽ làm cho em hết, em cần phải có nhân viên rồi ngồi tính toán rồi xong rồi các bạn sẽ cãi lộn là tôi sẽ tranh đấu vấn đề là tôi là có 10 đơn hàng mà sao chị tính cho tôi cái 9 đơn hàng. Hệ thống nó đã làm hệ thống là chính xác cho mình hết rồi, không có cái chuyện tranh cãi đó luôn đó. Hiện tại đó thì em bán như vậy á, ngoài cái chuyện cộng tác viên ra thì chắc là em cũng cần phải có những cái đơn vị mà bác sĩ hỗ trợ cho em chứ đúng không? Em có làm như vậy không? Có chị. Em có bác sĩ. Vậy thì khi mà em bác sĩ giống như vậy á thì em có quản lý được những cái anh này hay không? Em có biết được là họ bán tới đâu rồi hàng họ có để tồn hay không, hay là họ bán rất là tốt, hay đơn vị nào bán tốt, đơn vị nào bán chậm hay như thế nào, em có biết được không?
Em không có quản lý được mấy cái đó, kiểu như là những bên đơn vị phân phối ấy, họ đặt hàng thì em giao hàng cho họ thôi, chứ em không biết là kết quả kinh doanh của họ ra sao nữa. Thế như vậy thì rất là khó để chị em có thể biết được là họ cần hỗ trợ chỗ nào như thế nào đó để mà boost được hàng của mình đi nhiều hơn. Tại vì nếu mà họ bán được càng nhiều càng tốt thì em sẽ là người bán được càng nhiều, đúng không? Cho nên là em cần phải biết được thông tin của họ bán được tới đâu thì cái hệ thống của chị cũng sẽ kết nối được cái điều đó cho em luôn. Em sẽ có cái hệ thống để có thể mà quản lý được những cái nhà cung cấp, những cái nhà mà bán sỉ của mình đó, họ bán tình hình họ bán như thế nào, họ bán kho của họ còn bao nhiêu sản phẩm chẳng hạn, thì em biết là sản phẩm nào bán chạy, sản phẩm nào bán tốt, hoặc là sản phẩm nào đang bị tồn hàng, thì sau đó em sẽ có những cái chiến lược tiếp theo để mà mình giải quyết những cái vấn đề đó. Ngoài ra thì trong cái hệ thống của bên chị á, thì nó cũng sẽ hỗ trợ cho em á, là em có thể quản lý được cái nhà cung cấp của mình. Tức là em phải mua hàng nữa, em bán hàng thì em mua chứ em đâu có phải là người sản xuất đâu, đúng không? Thì em khi mà em nhập hàng á, thì em có nhiều những nhà cung cấp khác nhau, thì để mà quản lý cái đó mình có thể nhập vào trong cái hệ thống này, rồi sau đó là mình mỗi lần mà mình nhập hàng, hôm nay nhập hàng, ngày mai nhập hàng, ngày mốt tuần sau mình nhập hàng gì đó, thì khi mỗi lần mình nhập hàng mình sẽ lưu vào trong hệ thống của mình số mình đơn hàng là đơn hàng gì, sản phẩm nào, bao nhiêu tiền, thì cái hệ thống thì khi đó nó sẽ có thể quản lý được dòng tiền và cái tài chính cho em. Đó. Em mà nhiều chi nhánh vậy chắc là em cũng có đội ngũ sale hay là đội ngũ chăm sóc khách hàng chứ, đúng không? Đúng rồi chị, có mấy bạn telesale ấy, mấy bạn ấy gọi để mời khách hàng mua lại sản phẩm của bên em. Thế bình thường em gọi thì các bạn gọi bằng điện thoại bàn hay như thế nào? Các bạn gọi bằng điện thoại bàn. Mỗi cái điện thoại sẽ có một cái số điện thoại khác nhau. Đúng rồi. Ok. Thì thay vì như vậy á, thì em sẽ không quản lý được, tại vì nếu mà em gọi như vậy thì em đâu có biết nhân viên của mình gọi điện nói cái gì với khách đâu. Nhiều khi các bạn gọi mà nói sai với khách, hay là khách mà có complain, có là ý kiến cái gì với mình, họ nói là mình tư vấn một đường mà trả lời mà cuối cùng giao hàng một nẻo đi chẳng hạn, thì làm sao để em kiểm tra được? Em có biết được là ai là người đúng, ai là người sai không? Không biết, đúng không? Thì cái hệ thống wholesale nó lại hỗ trợ em trong vấn đề này, nó sẽ giải quyết được cho em cái vấn đề này luôn. Tại vì bên chị nó sẽ có cái hệ thống gọi là hệ thống tổng đài. Thì khi mà em kết nối cái số điện thoại tổng đài của em vào trong hệ thống á, thì một số điện thoại thôi, nhưng mà có thể chia thành nhiều đường line. Ví dụ như em có 5 bạn đi, thì nó sẽ có nhiều cái đường line cho các bạn gọi điện ra. Thì khi mà các bạn gọi điện ra thì nó sẽ thu âm lại tất cả những gì mà các bạn nói chuyện với khách hàng. Thì khi mà gặp vấn đề trao đổi tranh chấp gì đó, em chỉ cần nghe vào trong này, em sẽ biết được là bạn nào đúng, khách hàng đúng, hay là nhà sale của mình đúng. Từ đó là mình có thể giải quyết được vấn đề. Và cái thứ hai nữa là em sẽ kiểm soát được chất lượng của nhân viên của mình. Em lâu lâu nghe em xem là họ có nói sai hay không, hay là họ nói đúng hay không, họ còn improve chỗ nào, rồi bạn nào tốt để tuyên dương chẳng hạn, bạn nào không tốt mình có thể đuổi việc luôn chẳng hạn. Đó, kiểu như vậy là em có thể quản lý được nhân viên của em rất là tốt bằng cái hệ thống này. Và đặc biệt là khi mà em sử dụng cái hệ thống tổng đài thì cái số tổng đài nó sẽ hỗ trợ cho em cái chi phí nó tốt hơn nhiều. Ví dụ như Vinaphone nó nhà hệ thống tổng đài giảm giá tới 40% so với lại khi mà em gọi bằng cái số thông thường đó. Rồi này em có thể nhìn thấy trên này á, là hệ thống của mình nó sẽ phân tích cho em toàn cảnh được cái quá trình kinh doanh của em như thế nào, doanh thu của em ra làm sao luôn. Ví dụ như em có thể xem được doanh thu của em ở Đà Nẵng là bao nhiêu, trong ngày hôm nay là bao nhiêu, hoặc là trong tháng này là bao nhiêu. Rồi em có thể xem được là doanh thu thuần là bao nhiêu, tức là doanh thu mà kiểu như là doanh thu mà tổng số 4 của em bỏ ra là bao nhiêu, rồi doanh thu mà thực tế của em là bao nhiêu, và cái lợi nhuận của em cuối cùng là bao nhiêu. Em có thể nhìn thấy và họ tự động phân tích luôn, em không cần phải làm file Excel để em ngồi tính toán cái này nữa. Nếu mà cửa hàng của em nhiều như vậy em làm nó rất là phức tạp. Đó, thì hệ thống làm tự động hết cho em luôn. Rồi em cũng có thể nhìn thấy được là những cái sản phẩm nào đang bán chạy nhất, từ thấp tới cao hoặc là từ cao tới thấp chẳng hạn. Rồi tất cả những cái doanh thu này á, là nó đến từ khu vực nào tốt nhất, rồi nhân viên nào mà có cái nhiều đơn hàng nhiều hơn, đem về doanh thu nhiều hơn, thì em từ đó em có thể là khen thưởng, hoặc là em có thể có được những cái chiến lược mà có thể phát triển được cho cái doanh nghiệp của mình. Đây là cái hệ thống phân tích, nó cũng rất là quan trọng luôn. Rồi thì ngoài từ nãy giờ chị mới đang nói là mình kinh doanh trong nước thôi, thì không biết là em đi có muốn làm mình xuất khẩu gì hay không? Xuất khẩu hả? Nghe nó xa vời quá à. Em chưa nghĩ tới. Xa vời? Sao nghĩ nó lại xa vời? Tại sao nghĩ nó xa vời? Thì em cũng
kiểu bán trong nước cũng doanh nghiệp nhỏ mà, chứ đâu phải là doanh nghiệp sản xuất lớn gì đâu mà xuất khẩu chị. Không đâu em, không phải là doanh nghiệp nhỏ thì không được, không xuất khẩu được. Thì bây giờ bên chị sẽ bên chị á có thể hỗ trợ cho em là xuất khẩu số lượng lớn hoặc là số lượng nhỏ luôn. Ví dụ như số lượng lớn thì hiện tại công ty của chị đang là hợp tác với lại là sàn thương mại điện tử lớn nhất, là B2B lớn nhất của thế giới luôn, là Alibaba.com. Thì cái bên chị sẽ hỗ trợ cho bên em tạo cái tài khoản trên này và có thể tiếp cận khách hàng trên toàn thế giới và xuất khẩu đơn hàng số lượng lớn, là B2B á. Nhưng mà nếu mà em muốn mà một bán lẻ, bây giờ em muốn xuất khẩu mà thực dạng là lẻ, ví dụ như là có một anh chị nào đó ở bên Mỹ mà muốn mua hàng của em mà chỉ muốn mua dạng về xài thôi chứ không phải là về để bán, thì họ sẽ mua số lượng ít thôi, thì em có thể sử dụng Go Sale, cái hệ thống Go Sale này luôn nha. Tức là bên chị sẽ trên cái website của mình đây nè, nó sẽ có hỗ trợ nhiều ngôn ngữ cho em luôn. Tức là nếu mà em để tiếng Việt không thì cái website hiện tại của em nếu mà để tiếng Việt không á thì chỉ tiếp cận được người Việt thôi, chứ không thể nào tiếp cận được người nước ngoài. Thì bây giờ cái hệ thống của bên chị, cái website nó sẽ có nhiều ngôn ngữ cho em để em tiếp cận khách hàng nước ngoài. Đặc biệt á là có hỗ trợ mà cho họ thanh toán online, thanh toán qua PayPal luôn, thanh toán quốc tế đó. Rồi, và có thể cài đặt được những cái phí vận chuyển. Ví dụ như là khi mà em ví dụ như là bên em sẽ tự động đi tìm được những cái, em sẽ đi deal được những cái đơn giá tốt với lại những cái nhà vận chuyển qua quốc tế chẳng hạn. Sau đó em sẽ cài đặt vào cái hệ thống của bên chị. Em cài đặt vào cái hệ thống của bên chị thì khi mà khách hàng mua, ví dụ họ ở bên Canada, họ mua mà ở Vancouver chẳng hạn, thì em sẽ cài đặt vào trong đó là những người nào mà mua từ Vancouver ở Canada thì sẽ có mức giá ship là bao nhiêu. Thì tự động khi khách hàng họ mua họ sẽ biết giá ship là bao nhiêu và họ thanh toán trực tiếp cho em qua PayPal luôn đó. Và khi mà cái hệ thống này á thì em chỉ cần là để cái giá là của Việt Nam đồng thôi, nhưng mà hệ thống nó khi mà nó chuyển đổi ngôn ngữ thì nó cũng sẽ tự động nó chuyển đổi luôn cho em cái đơn vị tiền tệ cho em luôn. Tức là hệ thống nó sẽ tự động thay đổi cái đơn vị tiền tệ cho em, nó sẽ giải quyết được rất là nhiều vấn đề cho em, không cần phải tự làm tay hay gì hết đó. Cho nên em đừng có sợ tới cái vấn đề là em không có dám tiếp cận nước ngoài hay là em không có dám xuất khẩu. Mọi thứ nó sẽ trở nên dễ dàng nếu mà em làm việc với lại Go Sale. Nãy giờ em nghe chị nói hay lắm luôn á, mà sao em chưa từng biết tới Go Sale ta? Mà cái này giá bao nhiêu vậy chị? Nếu mà muốn biết được giá cụ thể như thế nào á thì không biết là em có bao nhiêu chi nhánh rõ, nhưng mà nãy giờ chị chưa biết bao nhiêu chi nhánh nè. Em có 3 chi nhánh ở thành phố Hồ Chí Minh, một chi nhánh ở Hà Nội, một chi nhánh ở Đà Nẵng. Là nếu mà có 5 chi nhánh thì em cũng cần có một cái 5 chi nhánh này, và em sử dụng hệ thống combo của bên chị luôn. Đó là tại vì em bán tất cả các kênh luôn để em tiếp cận tất cả những khách hàng, tất cả các kênh như từ Facebook, Zalo, từ Shopee, Lazada cho tới là website, rồi app bán hàng, rồi tại cửa hàng nữa. Thành ra là em bán tất cả những cái kênh nào có mặt của khách hàng là mình sẽ có mặt ở đó. Thành ra là mình sẽ sử dụng cái hệ thống combo của bên chị là từ online đến offline luôn ha. Thì tổng giá nó sẽ là 200 triệu. Ủa sao rẻ vậy chị? Vậy thì mình còn chần chờ gì nữa mà không ký hợp đồng luôn em ha. Đây, chị có cái hợp đồng ở đây, mình ký hợp đồng luôn ha. So as you can see, Miss Huyn, our professional consultant, is asking a lot of questions. They're trying to understand everything about their business, and she's asking about membership programs, she's asking about affiliate programs, she's asking about many different things that maybe the customer never even think about. And to implement e-commerce solutions properly, correctly, and drive results, you need to implement all of these solutions. And when you ask these questions, you're guiding the customers, you're giving them ideas, you're telling them what is possible with e-commerce, with their business, and they understand, and they will think, wow, how come I never thought about that? Why only now I realize this is possible and it can be done? And when we consult customers like that, customers get warmer and warmer and warmer with each question. They think, whoa, I should do that. Whoa, I should do this. And then eventually they will ask this question, which we get very often, that is, why I don't know about your product before. And when they ask that, you don't need to answer, because that is actually a great question. That means they're thinking, why I don't know about this before? I wish I knew about this before. So you don't need to address that question, and they will ask you about the price.
and you will tell them the price. You always talk about the price at the end of the presentation, at the end of the consultation. You do not talk about price before the presentation or consultation because the customer doesn't know what you can do yet and any price is too high. But once the customer understands what you can do and then you tell them the price, they will often say this to you, and this happens to us a lot. Why is it so cheap? Again, when the customer says, why is it so cheap? It's a great question. That means that they understand what you can do and the price is fine. The price is great. The price is low. Value is high. The customer now is hot. They're willing to buy. And when you see that, you have to close the deal. You have to take the action. You have to ask the customer to commit to the project, commit to the deal. And the way to do it is by giving them the contract. So you write out the contract, you give them the contract, and if they sign, the deal is done. This action is important. You must get the customer to commit to the deal by signing a contract. You do not want to talk to the customer and the customer is happy, they like the product, and then okay, thank you very much, shake hands, and they leave. The customers will never automatically give you money like this. They will not do it. They won't just give you money like this. No customer will magically pull out their wallet and give you money. You have to ask, and the way to ask is by giving them a contract, and when they sign, the deal is done. It's that simple. Professional consultation is asking a lot of questions, understanding the customer, show the customer what you can do, what your product can do, what services you provide, how you're gonna help them, and when they're ready, close the deal. That's all it is. You gotta be an expert to do it. If you don't understand e-commerce, you don't understand your product, if you sell real estate, you don't know anything about real estate, then you cannot be a consultant. You cannot help the customer, because in sales, our job is to help customers. We need to help the customers. They must get something great out of this deal in order for the deal to happen. Our job is to communicate how we can help them. And that's what salespeople do. Salespeople communicate how we can help them. But first, you gotta ask a lot of questions, understand what they want, what they need, what are their problems. When they understand you're on their side, you're thinking about their business, you're helping them, when they see it, you close the deal by signing a contract. So take some fucking action, do your presentation right, and don't be a fucktard, close lots of deals.